Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình mới phát hiện ra là mình có thể làm slime như thế này từ dầu gội và sữa tắm. Và đây mình đã làm rồi, để mình quay lên cho các bạn xem nha. Đó, các bạn thấy chưa? Màu trong suốt nha. Vì dầu gội và sữa tắm mình hòa vào thì nó ra một cái màu rất là đẹp. Đây, mình có cho thêm ít nước nên nó có màu trong suốt đó các bạn. Đó. Để mình đụng vào cho các bạn xem nha. Đó. Không hề dính tay nha. Để nó hơi bị dính rồi. Nè, các bạn sẽ đụng như thế này. Đó. Không hề dính tay. Rồi khuấy lên thì các bạn sẽ thấy nó đông lại như thế này. Thì các bạn chỉ cần để cái này, nếu mà các bạn muốn chơi vậy thì được. Thì nếu mà các bạn muốn cho nó đông hay một chút nữa thì các bạn nên bỏ vào tủ lạnh, hoặc là mình để nơi khoáng mát á, để mình cho các bạn xem dụng cụ nha. Đầu tiên các bạn cần có là đồ đựng nè, là đồ đựng giống hệt mình, hoặc là cái chén, cái gì đó. Đồ khuấy mình dùng một cái diết. Thứ hai là dầu gội Head and Shoulder, bạc hà mát rượi nha, dầu gội nha các bạn. Tiếp theo là sữa tắm Penny hoa hồng nha các bạn, sữa tắm trắng da đó. Rồi các bạn sẽ đổ hai hỗn hợp này vào, sau đó đổ vào đây, sau đó là khuấy lên, khuấy cỡ 30 phút hoặc là 15 phút gì đó. Nó sẽ từ từ đông giống như thế này. Đó, các bạn đã biết chưa? Mình cũng không biết nữa, nếu mà các bạn không thành công thì cũng đừng buồn nha. Thì chúng ta sẽ thử nghiệm được nhiều cái khác nữa. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn nha.